thêm 15.727 ca COVID-19 tại 63 tỉnh, thành. Ngày 27 tháng 1, Bộ Y tế cho biết cả nước thêm 15.727 ca mắc mới, giảm 213 ca so với ngày trước đó. Trong đó có 10.627 ca trong cộng đồng. Tính từ 16 giờ ngày 26 tháng 1 đến 16 giờ ngày 27 tháng 1, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 15.727 ca nhiễm mới. Trong đó 55 ca nhập cảnh và 15.672 ca ghi nhận trong nước, giảm 213 ca so với ngày trước đó tại 63 tỉnh, thành phố. Có 10.627 ca trong cộng đồng, trong đó, Hà Nội vẫn là địa phương ghi nhận số ca mắc mới trong ngày cao nhất với 2.907 ca. Tiếp theo là Đà Nẵng, 873, Bắc Ninh, 794, Thanh Hóa, 727, Hải Phòng, 719, Quảng Nam, 527, Nam Định, 469, Vĩnh Phúc, 462, Bình Định, 437, Hải Dương, 417, Hòa Bình, 414, Đắk Lắk, 378, Quảng Ngãi, 374, Hưng Yên, 372, Phú Thọ, 347, Nghệ An, 316, Bình Phước, 293, Quảng Ninh, 275, Bắc Giang, 272, Lâm Đồng, 235, Thừa Thiên Huế, 220, Thái Bình, 207, Gia Lai, 183, Sơn La, 170, Thành phố Hồ Chí Minh, 168, Lạng Sơn, 167, Cà Mau, 165, Hà Giang, 144, Hà Nam, 139, Tây Ninh, 135, Phú Yên, 129, Quảng Bình, 123, Ninh Bình, 115, Khánh Hòa, 113, Vĩnh Long, 112, Thái Nguyên, 111, Bến Tre, 105, Tuyên Quang, 100, Lào Cai, 100, Quảng Trị, 96, Đắk Nông, 95, Bình Dương, 92, Lai Châu, 90, Trà Vinh, 82, Điện Biên, 81, Cao Bằng, 80, Bình Thuận, 66, Bạc Liêu, 64, Yên Bái, 63, Kon Tum, 62, Bà Rịa, Vũng Tàu, 57, Đồng Nai, 55, Đồng Tháp, 50, Hậu Giang, 49, Hà Tĩnh, 48, Long An, 41, An Giang, 40, Bắc Kạn, 34, Kiên Giang, 32, Ninh Thuận, 26, Cần Thơ, 26, Sóc Trăng, 22, Tiền Giang, 7. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó là Bắc Giang, -213, Bến Tre, -196, Kon Tum, -130. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó, Đắk Lắk, +376, Gia Lai, +180, Thanh Hóa, +140. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 15.437 ca ngày. Đến nay tại Việt Nam đã ghi nhận 166 ca mắc COVID-19 do biến thể Omicron tại thành phố Hồ Chí Minh, 92, Quảng Nam, 27, Hà Nội, 14, Khánh Hòa, 11, Đà Nẵng, 8, Kiên Giang, 4, Quảng Ninh, 2, Thanh Hóa, 2, Hải Dương, 1, Hải Phòng, 1, Long An, 1, Bà Rịa, Vũng Tàu, 1, Bình Dương, 1, Lâm Đồng, 1. Như vậy, kể từ đầu dịch đến nay Việt Nam có 2.203.208 ca nhiễm, đứng thứ 28 phần 224 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 143/224 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 22.320 ca nhiễm. Riêng trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, cả nước ghi nhận 2.196.351 ca, trong đó có 1.942.794 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Thành phố Hồ Chí Minh 513.259, Bình Dương 292.752, Hà Nội 120.175, Đồng Nai 99.811, Tây Ninh 87.706. Về tình hình điều trị, trong ngày có hơn 21.000 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, tổng số ca được điều trị khỏi đến nay là 1.945.611 ca, số bệnh nhân nặng đang điều trị là 4.485 ca, trong đó, thở oxy qua mặt nạ 2.767 ca, thở oxy dòng cao HFNC 614 ca, thở máy không xâm lấn 115 ca, thở máy xâm lấn 582 ca, ECMO 17 ca. Về số bệnh nhân tử vong, từ 17 giờ 30 phút ngày 26 tháng 1 đến 17 giờ 30 phút ngày 27 tháng 1, cả nước ghi nhận 126 ca tử vong. Tại thành phố Hồ Chí Minh, 11 trong đó có 7 ca từ các tỉnh chuyển đến như sau: Tây Ninh 2, Tiền Giang 1, Bình Thuận 1, Long An 1, Lâm Đồng 1, Bà Rịa, Vũng Tàu 1. Tại các tỉnh, thành phố khác: Hà Nội 31, Vĩnh Long 11, Sóc Trăng 6, Đồng Tháp 6, An Giang 6, Hậu Giang 5, Hải Phòng 4 ca trong 2 ngày, Bắc Ninh 4, Bình Thuận 4,
Tiền Giang 4, Kiên Giang 4, Khánh Hòa 3, Bình Dương 3, Cần Thơ 3, Cà Mau 3, Hải Dương 2, Thái Nguyên 2, Đà Nẵng 2, Bình Phước 2, Tây Ninh 2, Bạc Liêu 2, Quảng Ninh 1, Bình Định 1, Nam Định 1, Ninh Bình 1, Đắk Lắk 1, Bến Tre 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua 146 ca. Như vậy, đến nay, Việt Nam đã có 37.291 ca tử vong, chiếm tỷ lệ 1,7% so với tổng số ca nhiễm. Tổng số ca tử vong xếp thứ 25 phần 224 vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 128 phần 224 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới, so với châu Á. Tổng số ca tử vong xếp thứ 6 phần 49, xếp thứ 3 ASEAN, tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 24 phần 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á. Xếp thứ 4 ASEAN. Về tình hình tiêm chủng, trong ngày 26 tháng 1 có 930.725 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm, như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 179.593.670 liều, trong đó tiêm mũi 1 là 78.987.718 liều, tiêm mũi 2 là 73.908.501 liều, tiêm mũi 3. Tiêm bổ sung tiêm nhắc và mũi 3 liều cơ bản là 26.697.451 liều.